Chào mọi người, chúc mọi người một ngày tốt lành. Mình là Aurora và hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách mình tạo ra một model burger đáng yêu như này. Cùng làm với mình nhé. Và nếu mọi người thích video này, nhớ like và subscribe để ủng hộ mình nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Mình có để link nguồn ảnh mẫu bên dưới cho ai cần. Mình sẽ bắt đầu với một sphere. Bấm Tab vào Edit Mode. Bật X-Ray. Chọn một nửa của sphere. Bấm X để xóa. Chọn các điểm ở hàng cuối. Bấm F để tạo mặt phẳng. Và Modifiers thêm Soft Division Surface. Bấm Y ngắn để tạo mặt cắt bên trong. Chọn một điểm bất kỳ. Check đối xứng trục Y. Bật Proportional Editing. Kéo lên kết hợp với lăn trỏ chuột để tăng giảm mức độ ảnh hưởng của công cụ. Tiếp tục điều chỉnh cho đến khi ưng ý. Shift A để thêm một sphere. Bật X-ray và xóa các phần này. Tạo hình cho đế bánh. Bấm F để tạo mặt phẳng cả trên và dưới. Cùng bấm Y ngắn để tạo mặt cắt bên trong cả hai mặt. Thêm Soft Division Surface và điều chỉnh cho đến khi ưng ý. Tiếp tục thêm Cylinder. Thêm Soft Division Surface. Bấm Y ngắn để tạo mặt cắt bên trong. Thêm Displays. Bấm New và vào Texture để tạo Cloud. Điều chỉnh các thông số để có hiệu ứng Cloud ưng ý. Quay về Modifiers và điều chỉnh mức độ ảnh hưởng của Cloud. Thêm một Circle. Chỉnh Vertex còn 20. Vào Edit Mode. Bấm F để tạo mặt phẳng. Bấm Y ngắn để tạo mặt cắt bên trong. Chọn các mặt như mình đang làm. Bấm X để xóa. Thêm Solidify. Thêm Soft Division Surface. Bấm Ctrl B để tạo thêm hai đường cắt như này. Kéo điểm này để tạo hình. Cũng chọn hai điểm như mình đang làm. Kéo ra và bấm S để tạo hình. Shift A để thêm một cube. Thêm Soft Division Surface. Bấm S cộng Z để thu nhỏ theo trục Z và tạo hình như mình. Join 4 cube vừa tạo với nhau, rồi đưa vào vị trí mong muốn. Thêm một Cylinder. thêm Soft Division.
Vào Edit Mode, bấm Y ngắn để tạo mặt cắt bên trong. Chọn 3 mặt bên hông bất kỳ. Bấm E để Extrude. Kết hợp với R để tạo hiệu ứng phô mai tan chảy. Nếu thấy video này hữu ích, hãy donate cho mình để mình có động lực ra những video tiếp theo nhé. Shift A để thêm một circle. Bấm E cộng S để extrude vào trong. Thêm Soft Division Surface. Bật Proportional Editing và tạo hình so le lên xuống. Thêm Displace và tạo Texture Cloud tương tự như phần thịt. Shift A để thêm một cube. Thêm Soft Division Surface và tạo hình hạt vừng cho hamburger. Thêm một sphere. Xóa phần bên dưới của sphere. Bấm E để extrude. Thu nhỏ và đưa vào vị trí như mẫu. Thêm một cube. Thêm Soft Division Surface. Bấm Ctrl R để tạo hình cho hộp tương cà. Tạo một đường cắt sát mặt trên. Bấm E cộng S để extrude nó ra. Chọn hai cạnh nhỏ tạo mép nắp. Chọn các mặt bên trong. Bấm E để extrude xuống. Shift A để thêm một cylinder. Bấm Y ngắn để tạo mặt cắt bên trong cả hai mặt trên dưới. Thêm Soft Division Surface. Thêm Ctrl R để tạo hình cho ly nước. Thêm cylinder để tạo nắp ly. Bấm Y ngắn để tạo mặt cắt bên trong. Bấm E để hạ mặt phẳng xuống. Bấm K và cắt đôi mặt bên trong. Di chuyển một nửa mặt lên trên. Shift A để thêm một cylinder. Thu nhỏ và đưa vào vị trí cắm ống hút. Bấm vào nắp ly. Thêm Boolean. Chọn Object là cylinder vừa thêm. Bấm Apply. Xóa cylinder để thấy kết quả.
Shift A để thêm một cube. Bấm S để thu nhỏ. Bấm S cộng Y để phóng to theo trục Y. Vào Edit Mode, mình sẽ chọn mặt trên và kéo nghiêng. Thêm Subdivision Surface, tạo hình bằng Ctrl+R. Thêm Displace và tạo Texture Cloud như phần thịt. Thêm Ctrl+R nữa, di chuyển xo len nhau để trông giống khoai tây chiên hơn. Rồi Shift D, kết hợp với S và R để tạo hình như mẫu. Shift A để thêm một plane. Bấm chuột phải, chọn Subdivide 4 lần. Di chuyển các điểm để tạo hiệu ứng giấy lót như ảnh. Vào Shader Editor, chuyển sang chế độ Material Review. Vào Render Properties, đổi AGX thành Standard, None thành Very High Contrast. Chọn phần bánh, bấm New, thêm Shader to RGB và Colorama. Mình sẽ chỉnh màu trực tiếp trên Colorama. Shift A để thêm Noise Texture. Thêm Bump. Thêm Glossy BSDF. Thêm Shader to RGB. Thêm Colorama. Thêm Mix Shader. Rồi điều chỉnh các thông số sao cho ưng ý. Bấm vào phần bánh còn lại, gán material bánh đã làm trước đó. Quay lại phần bánh ở trên, thêm Image Texture. Bấm New, chọn New Image. Vào UV Editing, bật Scene Selection và check Live and Wrap. Bấm phím 2 để chọn Edge Select. Chọn một cảnh bất kỳ. Giữ Ctrl chọn thêm một cảnh nữa. Đổi Select thành Tag Scene. Và tiếp tục giữ Ctrl để chọn cảnh muốn UV. Vào Texture Pen, mình sẽ tô màu nền cho bánh hamburger. Vì lúc nãy chúng ta đã đổi màu trực tiếp trên Colorama, nên bây giờ mình chỉ cần tô màu nhạt đi một tí để bổ trợ nhau. Hoặc nếu bạn muốn tô chính xác màu mong muốn thì có thể quay lại Colorama và chỉnh thành màu trắng, xám, đen. Cách nào cũng được nên cứ linh động ha. Quay lại layout, mình sẽ tiếp tục lên màu cho thịt. Mình sẽ dán material của phần bánh bên dưới. Bấm copy để không bị ảnh hưởng với nhau. Đổi màu trên Colorama. Điều chỉnh các thông số là ok. Đừng quên like và subscribe nếu thấy video này hữu ích nha.
Hạt vừng thì mình tạo material mới, thêm shader to RGB và color ramp. Mình sẽ ẩn bớt để lên màu cho cà chua. Mình cũng dùng các nốt shader to RGB, color ramp và glossy. Với phần bên trong, mình sẽ thay glossy thành transparent để tạo hiệu ứng trong suốt cho ruột cà chua. Vào material, đổi render method thành blended, rồi tinh chỉnh màu sắc thêm một tí nữa. Bấm Tab vào Edit Mode. Mình sẽ chọn cái mặt này. Thêm một slot material mới. Bấm Assign. Rồi cũng dán và copy material cà chua lúc nãy để đổi màu. Nãy mình quên apply Solidify nên giờ mình sẽ apply rồi gán màu lại cho cà chua. Thêm một vài Ctrl R để tạo hình cho cà chua. Mình sẽ join hai phần này lại. Shift D cho hai miếng cà chua còn lại là xong. Với phô mai thì chỉ cần dán và copy material của thịt, tinh chỉnh cho đến khi vừa ý. Rau cũng làm tương tự như phô mai. Cây tăm thì làm tương tự với cà chua. Hộp tương cà mình thêm shader to RGB, color ramp, glossy. Và Edit Mode, chọn các mặt của bao bì hộp, rồi tạo một slot mới. Mình sẽ đổi màu về trắng, xám, đen vì mình muốn tô màu trực tiếp trên Image Texture. Vào UV Editing, mình cũng sẽ UV tương tự như phần bánh. Vào Texture Pen và bắt đầu tô màu cho hộp tương cà. Các bạn cũng có thể xóa hết shader to RGB và color ramp, chỉ nối Image Texture với lại Mix Shader thôi để có kết quả ưng ý hơn. Khoai tây mình sẽ dùng material của phô mai luôn. Đối với giấy gói, mình sẽ thêm Image Texture và chọn image có sẵn trên mạng. Mình để link bên dưới cho ai cần ha. Thêm RGB Curves để tinh chỉnh sắc độ. Ly nước mình sẽ gán material của bao bì hộp tương cà, xóa image cũ và thêm Image Texture mới. Vào UV Editing để check vị trí các mặt, rồi vào Texture Pen để tô màu. Quay về layout, mình sẽ tinh chỉnh một tí để có bóng phản chiếu màu vàng như mẫu. Vì Crease Pencil chỉ hiển thị khi có camera, nên mình sẽ Shift A để thêm một camera. Shift A lần nữa để thêm một Crease Pencil. Và Modifiers, thêm Line Art. Mình sẽ chia các object vào từng collection nếu cùng màu. Và Material, đổi màu ở mục Base Color, làm tương tự với các object còn lại. Nếu thấy video này hữu ích, hãy donate cho mình để mình có động lực ra những video tiếp theo nhé. Riêng với nắp ly, các bạn sẽ thấy viền đen ngoài và viền xám trong. Nên đối với viền đen của ly, mình sẽ chuyển sang chế độ Seal Hold Tear, chắc đọc vậy á. Rồi đưa vào collection của hộp tương cà, hoặc đơn giản chỉ cần tạo một layout màu xám mới cho nắp ly. Lưu ý là layout màu xám nằm trên layout màu đen, để đen đè lên xám nha. Quay về Shader Editor, vào World để đổi màu cho background, thêm các nốt như mình đang làm và đổi màu ở nốt background bên dưới.
chuyển sang render để thấy kết quả. Mình sẽ Shift A để thêm sân. Các bạn thêm và tinh chỉnh cường độ ở mục data cho đến khi ưng ý. Những ai đang xem đến đây thì đừng quên like và subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Để giống mẫu hơn, mình sẽ Shift A để thêm một plane, dựng lên sao cho plane nằm chính diện của camera. Bấm New và lên màu cho plane. Vì plane để gần hamburger nên sẽ bị đổ bóng. Và để khắc phục, mình sẽ chọn một object bất kỳ, vào Object Properties và tắt Shadow, làm tương tự với các object còn lại. Mình tiếp tục Shift A để thêm Empty, đưa Empty về trọng tâm của tất cả object. Sau đó, bấm vào Blend. Nếu chọn Blend trên cửa sổ làm việc, thì giữ Shift để chọn cùng lúc camera. Bấm Ctrl B phở, chọn Keep Transform để link hai object lại với nhau. Tiếp tục chọn camera, giữ Ctrl để chọn Empty nếu đang tìm trên cửa sổ danh sách này. Bấm Ctrl B phở và cũng chọn Keep Transform. Nhờ vậy mà khi chúng ta di chuyển Empty, camera cũng sẽ di chuyển theo và Blend vẫn sẽ nằm ở vị trí cố định trong khung hình. Bật Auto Record. Vào góc nhìn tại độ Z, bấm R và bắt đầu xoay Empty đến vị trí bắt đầu. Frame 1 sẽ xuất hiện một chấm vàng. Kéo timeline đến frame 125. Bấm R để xoay Empty đến vị trí thứ hai. Chọn vào dấu chấm vàng ở frame 1. Shift D và kéo đến frame 250. Vào Render Properties, chỉnh link lưu trữ. Đổi PNG thành video. Chọn Render Animation. Và đây là kết quả. Cảm ơn mọi người đã theo dõi đến cuối video. Nếu mọi người thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ các video mới nhé. Nếu bạn muốn đóng góp thêm để mình có động lực làm nhiều nội dung hơn, bạn có thể donate để ủng hộ mình he. Rất trân trọng và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye!